Chào mọi người đã quay trở lại với kênh YouTube của mình. Và ngày hôm nay hãy cùng mình làm một món bánh bông lan Castella nha. Bánh mềm xốp có vị vani và chocolate chip nên bánh rất là thơm ngon. Mọi người thấy video này hay, hãy đăng ký kênh và bật cái chuông bên phải để đón xem những video hàng tuần của mình nhé. Nào hãy cùng mình bắt đầu vào bếp. Đầu tiên mình dùng 4 quả trứng gà, mình tách lòng trắng và lòng đỏ riêng ra nha. Tiếp theo mình cho phần bơ vào. Ở đây mình dùng 80g bơ. Bơ này mình dùng bơ từ ngang, sau đó mình đun nóng nó ra. Mình cho 60ml sữa tươi không đường vào. Thêm một tí muối. Cho thêm vani để bông bánh được thơm hơn nữa nè. Mình cho 4 thìa bột mì đa năng, mình dùng bằng thìa ăn cơm đấy nhé. Mình trộn đều hỗn hợp bột này. Mình chia phần bột này ra làm 2 phần. Mình làm phần bánh cacao trước. Mình dùng là 10g bột cacao. Mình cho thêm một tí sữa tươi vào để mình trộn bột cho nó dễ nha. Mình cho một thìa nước cốt chanh vào phần lòng trắng trứng. Mình dùng máy đánh trứng để đánh phần lòng trắng. Khi mình thấy lòng trắng trứng có những bọt khí như thế này nè, mình sẽ cho 50g đường cát trắng vào nhé. Khi mình thấy phần lòng trắng có độ chóp như thế này là được nè. Mình chia phần lòng trắng ra làm 2 để trộn hai cái phần bột này. Để phần bọt khí của lòng trắng trứng không bị vỡ, chúng ta sẽ trộn đều theo một chiều kim đồng hồ. Tiếp tục mình sẽ làm tương tự cho phần bột cacao còn lại. Mình dùng khuôn 14cm để nướng bánh nha.
Và cuối cùng mình sẽ cho phần sô-cô-la chip vào. Mình dùng hai loại là sô-cô-la trắng và sô-cô-la đen nha. Bánh bông lan này mình sẽ nướng bằng nồi chiên không dầu, nên mình phủ một lớp giấy bạc lên trên để khi nhiệt độ quá nóng, mặt trên bánh sẽ không bị cháy nha. Đầu tiên mình sẽ nướng bánh ở nhiệt độ 130 độ C trong vòng 40 phút. Tùy theo độ nóng của mọi loại nồi chiên không dầu, chúng ta sẽ căn chỉnh nhiệt độ và thời gian cho phù hợp nha. Mình nướng bánh lần thứ hai. Lần này mình sẽ lấy phần giấy bạc ra và nướng ở nhiệt độ là 120 độ và nướng bánh trong vòng 25 phút. Ta-da, bánh đã xong rồi nè, bánh rất là thơm lắm luôn. Để mình quay gần cho mọi người xem. Mọi người thấy video này hay, hãy đăng ký kênh và bật cái chuông bên phải. Và đừng quên chia sẻ để cùng nhau làm nhé. Thời lượng video đã kết thúc. Cảm ơn cả nhà đã dành thời gian đón xem video này. Cả nhà hãy làm món bánh này để mời người thân cùng ăn nhé. Bánh rất lạ miệng và rất là ngon. Hy vọng là chúng ta hãy cùng nhau làm. Một lần nữa cảm ơn cả nhà và hẹn cả nhà vào video tiếp theo. Bye bye mọi người.